Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Vajna Podcast. Cũng đã một tuần rồi và Kim rất vui khi được gặp lại các bạn ở tập podcast của tuần này. Sau tập podcast số 10 khá là đặc biệt lần trước mà Kim đã chia sẻ những câu chuyện trải nghiệm rất riêng về giá trị sâu sắc nhất đã hình thành nên con đường mà Kim đã và đang lựa chọn. Kim đã nhận được rất nhiều tin nhắn, email và những dòng bình luận từ các bạn thính giả. Điều khiến Kim thật sự cảm động không chỉ là về số lượng đâu, mà là về chiều sâu, sự chân thành trong từng lời chia sẻ. Điều đó đối với Kim có lẽ là một minh chứng rất đẹp rằng các bạn đã thực sự lắng nghe, rằng lòng trắc ẩn, sự tử tế vẫn luôn là một ánh sáng lặng thầm, tồn tại rất sâu bên trong mỗi người chúng ta. Chỉ là đôi khi ta đã quá tổn thương hoặc quá bận rộn với cuộc sống này mà vô tình bỏ quên mất nó mà thôi. Trong rất nhiều câu hỏi được gửi đến, có những thắc mắc, trăn trở khiến Kim thật sự muốn dừng lại để suy ngẫm cùng các bạn. Có trăn trở rằng liệu một ý tưởng cao đẹp như lòng tử tế, nếu nó bị lặp đi lặp lại quá nhiều trong vô thức, đến mức khiến ai đó quên mất lắng nghe cảm xúc của chính mình, đánh rơi sự thật bên trong mình, thì điều đó có còn đúng đắn nữa không? Hay đôi khi nó lại là cánh cổng mang đến vô vàn những sự tổn thương và đã trở thành một dạng chấp niệm mà chính ta cũng không hề hay biết. Cuộc trò chuyện ngày hôm nay là một sự tiếp nối cuộc trò chuyện của chúng ta ở 2 tập trước, để chúng ta cùng nhau đi sâu hơn một cách tỉnh táo và chân thật, để thấy rõ ranh giới mong manh giữa chấp niệm và nguyện lực với một câu hỏi rằng: liệu có con đường nào để ta không đánh mất bản thân mình trên hành trình đeo đuổi giá trị của sự tử tế hay không? Dành cho những bạn lần đầu tiên đến với podcast này, thì đây là nơi chia sẻ những câu chuyện chiêm nghiệm cuộc sống liên quan đến sức khỏe và môi trường theo góc nhìn độc đáo của triết học tinh thần, cũng như những kinh nghiệm mà tôi đã tích lũy để ứng dụng vào đời sống. Tôi là Vajna Thiên Kim, một nhà hoạt động vì môi trường, giảng viên yoga cổ điển và triết học Vedanta quốc tế cấp Master, chuyên gia trị liệu phục hồi quốc tế, hoạt động trong lĩnh vực y tế và chăm sóc phục hồi sức khỏe tự nhiên. Chính vì thế mà trong công việc của mình, tôi đã lắng nghe nhiều câu chuyện từ rất nhiều tầng lớp, và tôi muốn được chia sẻ những điều mình đã đúc kết, cũng như những giải pháp thiết thực đến với mọi người. Khi nghe podcast này, các bạn sẽ trải nghiệm một không gian thư giãn tinh thần bởi tần sóng âm thanh đặc biệt, giúp kích thích hệ thần kinh phó giao cảm, nên trạng thái thư giãn và buồn ngủ sẽ đến với đa số các trường hợp. Nếu điều này có diễn ra, nó cũng thật tuyệt vời, bởi sóng não theta của bạn đã được kích hoạt. Đây cũng là điều đặc biệt khi bạn tới với Vajna Podcast. Các bạn cũng có thể ghé thăm trang web vajnathinkim.org để xem thêm các tài liệu và tri thức được đăng tải miễn phí dành cho cộng đồng. Tôi rất vui khi các bạn đã dành thời gian quý báu để ghé qua và lắng nghe những chia sẻ về cuộc sống này cùng tôi. Và bây giờ, chúng ta hãy cùng đến với buổi trò chuyện của ngày hôm nay. Bạn thân mến, không chỉ là những bài học được dạy dỗ khi ta còn bé thơ, mà ngay cả trong hiện tại đây thôi, xung quanh chúng ta cũng đang có rất nhiều lời kêu gọi rằng hãy yêu thương, hãy sống tốt, hãy bao dung. Nhưng nếu những lời kêu gọi ấy chỉ dừng lại ở bề mặt, không đi cùng sự thấu suốt, và nếu người nghe không được chỉ đường cụ thể để có thể vững chãi trong thực tế, thì có thể chính họ trong hành trình làm người tử tế sẽ lại là những người dễ bị tổn thương nhất trong một xã hội mà dường như chính sự tử tế đang bị hoài nghi và dần bị quên lãng. Và khi ai đó chìm sâu vào những ảo ảnh tâm trí, tức là những niềm tin nghe có vẻ thì rất đúng, rất sáng,
như chỉ cần mình sống tử tế thì mọi chuyện sẽ ổn, hay chấp nhận và mỉm cười đón nhận tất cả những điều tốt hay xấu đến với ta, đó là cách sống đúng. Nhưng nếu bên trong những niềm tin đó nó lại được dựng lên từ nỗi sợ, từ mong cầu được công nhận, được yêu thương, được thể hiện, thì đến một lúc nào đó, sớm muộn gì, họ cũng sẽ là người vỡ vụn với những thất vọng không thể gọi tên. Rồi nhiều người sẽ buông bỏ lòng tốt khi sự nỗ lực của họ chỉ khiến họ chìm sâu hơn vào vòng xoáy của sự tổn thương. Mà cũng không phải vì họ xấu đi, mà vì nỗi đau của họ đã vượt quá sức chịu đựng, vì họ đã từng tin rằng sống tốt, sống hết lòng là đủ để thế giới có thể hồi đáp lại, nhưng thực tế thì lại rất khác. Và có lẽ điều khiến nhiều người tổn thương nhất không phải là họ sống tử tế, mà là họ sống tử tế trong cô đơn, trong ngờ vực, giữa một thế giới ngày càng ít kiên nhẫn để lắng nghe hay thấu hiểu. Sự đơn độc ấy không chỉ khiến lòng tốt trở nên mỏng manh, mà còn khiến người ta tự hỏi, liệu mình có đang sai khi giữ lại những điều tốt đẹp trong tim, nhưng có thật là lòng tốt không còn chỗ đứng nữa không? Hay là chỉ chúng ta đang thiếu một cách tiếp cận đúng, một hành trình tử tế mà vẫn giữ được chính mình, không gồng lên, không tự làm đau mình vì những lý tưởng đẹp đẽ. Nếu bạn cũng đang ở trong những băn khoăn ấy, hãy cùng lắng nghe câu chuyện của Kim. Không phải để nói bạn nên sống thế nào, càng không phải đưa ra một công thức hạnh phúc nào đó hay một niềm tin mới, mà bởi biết đâu điều bạn đang tìm kiếm không phải câu trả lời, mà đó là một hướng đi. Khi nhắc tới những câu chuyện, trong tập podcast số 10 có một bình luận rất dễ thương của một bạn thính giả khiến Kim bật cười. Bạn ấy hỏi rằng, những podcast của chị là do chị soạn ra rồi chị đọc, hay là ai đó nhờ chị viết và đọc lên câu chuyện của họ? Kim rất thích câu hỏi này, không phải vì bạn ấy đang lắng nghe rất kỹ, mà còn bởi vì nó phản ánh một điều chân thật rằng tâm trí của chúng ta đã sẵn sàng băn khoăn một điều gì là thật và điều gì tưởng chừng là khó tin. Và khi ngồi viết câu trả lời cho bạn ấy, Kim cũng bất giác nhận ra rằng đúng là nếu chỉ nghe thoáng qua những gì mà Kim kể ra thì có thể khiến người ta cảm thấy hơi kỳ lạ một chút, hoặc thậm chí là ôi sao những câu chuyện của bạn này ly kỳ thế, nhất là với một cô gái còn trẻ như Kim. Nhưng sự thật là Kim đã bước qua rất nhiều những câu chuyện ly kỳ khó tin như vậy đó. Có những năm tháng trong cuộc đời, Kim thật sự tin rằng mình sẽ đi theo một con đường đã được an bài, bình an, đủ đầy, không cần phải bon chen. Mình sẽ xây dựng sự nghiệp, kiếm tiền, rồi lập gia đình như bất kể một ai, rồi sẽ sống một cuộc sống ổn định, bình lặng và an nhàn. Nhưng rồi những cú hích của định mệnh nó đẩy Kim ra khỏi vùng an toàn đó. Không còn bản đồ, không ai chỉ đường, Kim phải học lại từ đầu, học cách bước đi bằng đôi chân trần của chính mình. Nếu lắng nghe hành trình của Kim, bạn sẽ biết rằng để có Vajna Thiên Kim của ngày hôm nay, thật sự đó là cả một hành trình chuyển hóa tỉnh thức rất sâu sắc. Bắt đầu từ những vết thương cứa sâu, những lần sụp đổ tinh thần, những khoảnh khắc liên tiếp mà Kim thật sự đã mất hết niềm tin vào cuộc sống. Không chỉ là câu chuyện bị lừa đảo liên quan đến N vốn đã được chia sẻ trong tập trước, mà còn là nhiều bài học khác, được sắp đặt như một chuỗi thử thách liên hoàn, nối tiếp nhau, mà mỗi lần tưởng chừng như chưa thể gượng dậy được, thì lại một cú đánh khác bồi đến. Những lần sụp đổ mới chồng lên những vết nứt cũ, như một dòng chảy dồn dập không dứt, kéo dài trong suốt vài năm ngắn ngủi nhưng đầy biến động. Với Kim, đó là một thời kỳ khủng hoảng đúng nghĩa. Và Kim tin rằng những trải nghiệm đó không chỉ là của riêng mình, mà chúng là những lát cắt rất thật trong hành trình sống của mỗi người, chỉ khác nhau về cường độ và cách mỗi người đi qua nó mà thôi.
khi bạn đủ can đảm để đứng dậy từ điểm sụp đổ sâu nhất, khi bạn không còn sợ mình trở thành ai, khi bạn chấp nhận được sinh ra một lần nữa từ chính những nỗi đau của mình, thì lúc đó một chân trời mới sẽ mở ra và bạn sẽ trở thành một con người hoàn toàn mới và có thể làm được những điều tưởng chừng như phi thường và khó chấp nhận với một tư duy thông thường. Và nếu bạn đã đồng hành cùng Kim đến thời điểm này, có lẽ cũng từng đặt ra cho mình những câu hỏi như: vì sao Kim lại dám đánh cược cả tính mạng để thiền định trong điều kiện âm 25 độ trên dãy Himalaya mà không sử dụng bất kỳ trang phục bảo hộ hay giữ ấm nào? Lý do chỉ để kiểm chứng một phương pháp thở do chính mình sáng tạo nên. Rồi vì sao Kim lại kiên định đến thế trong việc mang Hama Breath đến cộng đồng như một lá chắn chủ động cho sức khỏe của mỗi người? Rồi vì sao Kim cũng dành rất nhiều tâm huyết cho các chương trình chăm sóc sức khỏe cộng đồng, tổ chức những đợt trị liệu miễn phí ở nhiều vùng đất khác nhau? Và vì sao Kim luôn tha thiết kêu gọi mọi người phải bảo vệ thiên nhiên và môi trường sống? Nó không phải vì lý tưởng to lớn nào, mà vì đó để đảm bảo nền tảng cho sức khỏe và sự sống còn của mỗi chúng ta trong tương lai. Và tại sao, trong khi biết rõ hệ lụy của những sự nghi ngờ, công kích, Kim vẫn lựa chọn công khai danh tính để đưa ra những lời cảnh báo về thiên tai, ngay cả khi chưa có một dấu hiệu khoa học nào xác nhận? Thực tế thì đã có rất nhiều câu hỏi tại sao như thế mà bạn cũng không cần phải hiểu ngay. Chỉ cần bạn lắng nghe bằng trái tim. Vì một ngày nào đó, khi bạn đối diện với chính hành trình của mình, có thể bạn sẽ hiểu theo cách rất riêng, rất chân thật của bạn. Đằng sau mỗi câu chuyện, mỗi nỗi đau, mỗi lần sụp đổ, sẽ luôn có một cánh cửa đang chờ được mở ra. Và biết đâu, sau cánh cửa ấy chính là vạch xuất phát của một hành trình kỳ vĩ, nó đang lặng lẽ đón chờ bạn. Nếu bạn muốn tìm đọc thêm về những câu chuyện trưởng thành của bản ngã trong hành trình tỉnh thức của Kim, bạn có thể ghé qua trang blog vajrathienkim.org và đọc tự truyện Từ không làm gì đến gì cũng làm. Nó được viết bằng cả trái tim và tâm huyết của Kim về một hành trình không trải đầy hoa hồng. Kim sẽ để link ở dưới phần mô tả của podcast này nhé. Và bạn ơi, dù ngày hôm nay bạn gặp Kim với hình ảnh là Vajna Thiên Kim, một con người tỉnh thức, kiên định, rõ ràng và có vẻ điềm tĩnh trước mọi sóng gió, thì bạn biết không, đã từng có một Bảo Ngân rất khác. Một Bảo Ngân chật vật với cảm xúc, đầy hoài nghi, thất vọng và từng mất niềm tin vào tất cả. Một Bảo Ngân mang trong mình nhiều mong cầu, nhiều kỳ vọng và cả những sự chấp niệm rất lớn. Chính những chấp niệm ấy, dù nó mang vỏ bọc của những ước mơ cao đẹp, nhưng nó lại là cánh cửa dẫn Kim vào những bài học sâu sắc nhất của cuộc đời. Khi ta nói đến chấp niệm, thì chúng ta thường nghĩ đến một điều gì đó tiêu cực, đúng không? Như một người không thể buông bỏ mối tình cũ, hay một ai đó cứ mãi sống trong oán trách vì những tổn thương từ quá khứ. Nhưng bạn đã từng nghĩ sự tử tế, lòng tốt, sự từ bi, đôi khi nó cũng có thể là một dạng chấp niệm. Bạn có từng nghĩ đến điều đó hay chưa? Chấp niệm là khi tâm của ta bị ràng buộc vào một hình ảnh, một kỳ vọng cố định nào đó, đến mức ta không còn linh hoạt, không còn nhìn rõ được sự thật vốn dĩ đang diễn ra như thế nào. Dù điều đó có mang danh nghĩa cao đẹp đến đâu, nhưng nếu nó khiến ta đánh mất sự cân bằng, đánh mất chính mình, thì nó vẫn là chấp niệm. Và Kim cũng đã từng có một chấp niệm như thế, rất mãnh liệt nữa là khác.
đó chính là ước mơ. Một ước mơ rất là to lớn, một hoài bão. Kim từng mơ ước và thật sự hình thành nó thành mục đích của cuộc đời. Kim muốn mở một quỹ từ thiện để làm nhiều điều tốt đẹp hơn, chia sẻ may mắn của mình để giúp đỡ được nhiều người hơn nữa. Nhưng chính những ước mơ ấy, nó lại trở thành mồi nhử khi không ít người đã lợi dụng điều đó để tiếp cận Kim, đánh vào lòng tin, vào mong muốn cống hiến và thật sự làm tổn thương nó. Như trong câu chuyện ở tập podcast vừa rồi, Kim có chia sẻ rằng chính một điểm sơ hở bên trong mình nó đã tạo thành cánh cửa để N tiếp cận và từng bước đưa Kim vào một ma trận của sự tử tế giả tạo. Mọi chuyện bắt đầu từ thời điểm Kim đứng ra đại diện cho một thương vụ mua bán khu đất mặt biển hơn 5 hecta ở Hồ Tràm với trị giá khoảng 350 tỷ. Thời điểm đấy, Kim vừa trải qua một biến cố lớn. Toàn bộ cơ sở spa mà Kim đã gây dựng suốt hơn 10 năm bị cháy rụi. Cộng thêm tình trạng sức khỏe khi đó không ổn định, Kim thật sự không còn muốn quay lại với việc kinh doanh. Mọi thứ trong Kim khi ấy gần như vỡ vụn. Điều duy nhất còn sót lại và cháy bỏng hơn bao giờ hết, đó là một ước mơ. Mình có thể gom góp tất cả những gì còn lại để thành lập những quỹ từ thiện, để được sống trọn với giá trị mà mình luôn tin và theo đuổi. Và khi N nắm được điều đó, hắn đã rất khéo léo, không vội vã thao túng đâu, mà từng chút một, thể hiện sự thấu hiểu, sự đồng hành và quan trọng là thể hiện sự cùng lý tưởng. Điều đó để kích hoạt đúng mong cầu sâu sắc nhất ở trong Kim lúc đó. Bởi vì khi một người mang trong mình một chấp niệm thì sự bám chấp và khát khao đạt được điều ấy cũng rất là lớn. Và nếu ai đó thật sự muốn lợi dụng lòng tin, họ chỉ cần biết người kia đang thiếu gì, đang cần gì, đang mơ ước điều gì, và chỉ cần diễn đúng vai đó là đủ. Thì lúc ấy Kim cũng nghĩ rất đơn giản, thôi thì cố hoàn thành cho xong thương vụ này. Một thương vụ mà không phải lúc nào mình cũng có cơ hội được nắm ở trong tay. Thì Kim mới bắt đầu đồng ý gặp gỡ, giao tiếp, tạo một vài mối quan hệ. Rồi sau đó thì sẽ có những người chung tay và thực hiện cái ước mơ hoài bão của mình. Vì đâu phải cái điều đó có tiền là sẽ hoàn thành được đâu. Kim cứ nghĩ đơn giản mình đi rồi sẽ đến. Và người tốt thì sẽ gặp người tốt thôi. Làm điều tử tế thì cũng sẽ được hồi báo. Lúc đó chỉ nghĩ như thế. Lập quỹ giúp người sống tử tế, đề cao cái giá trị nhân tâm mà truyền thống gia đình của mình đã dạy bảo. Nhưng cũng chính vì điều đó, nó đến từ một chấp niệm chưa được soi sáng, nên mọi quyết định sau đó đều xuất phát từ mong cầu, chứ không phải từ sự tỉnh thức. Và chính điều đó nó đã đưa Kim bước chân vào một chiếc bẫy mà N đã âm thầm chuẩn bị từ trước, một cách có kế hoạch tinh vi rất bài bản. May mắn thay, ngay cái khoảnh khắc cuối cùng, khi chiếc bẫy ấy sắp sập lại, Kim đã kịp thời nhận diện và bước ra ngoài. Nhờ sự nhạy bén của ba Kim, khi ông quan sát được những cái sự bất hợp lý, và thực tế thì chính tay ông đã là cái người khép lại cái công ty cũ ấy khi mọi thứ đổ vỡ, trong lúc mà Kim thật sự còn chưa lấy lại được sự bình tĩnh của mình. Và bạn biết không, hai người vợ chồng giả ấy, ngay khi biết Kim phát hiện ra, cả hai đều giả lả và xin lỗi và làm như là không liên quan nhau. Người phụ nữ làm như là không biết chuyện gì, trong khi người ấy lại là người khởi xướng, bảo Kim phải chuyển khoản cái số tiền gần 700 triệu đấy để đóng cái số tiền nợ thuế như hai người đã dệt nên. Thì đó là một cái sự may mắn hiếm hoi mà thời điểm đấy Kim đã có được. Bởi không phải lúc nào ta cũng có cơ hội để thoát ra khỏi những cái gì mà chính mình đã vô thức bước vào. Và khi mà mình té xuống hố một lần thì mình sẽ sợ.
Thì các bạn biết không, ngay lúc đó thì người nhà của Kim cũng đã cho những cái người mà có cái kinh nghiệm trong những cái vấn đề mà gặp những cái tổ chức đường dây lừa đảo chuyên nghiệp như thế này á, thì họ đã bảo Kim lưu lại toàn bộ những cái tin nhắn trao đổi về những cái sự liên quan với người phụ nữ đấy trong cái thương vụ lừa đảo sang nhượng công ty hay nợ thuế của công ty Kim lúc đó, và còn ghi âm lại những cái lời của họ và những cái sự hướng dẫn của họ. Thì trở lại á, khi Kim chia sẻ câu chuyện của N, Kim bất chợt nhớ tới một câu chuyện cũ khác, cũng là một câu chuyện về sự tử tế và mất mát. Nhưng lần này, nó không giống với câu chuyện của N. Ở câu chuyện này, Kim không chỉ mất tiền, mất niềm tin. Kim tự đưa mình vào một mớ rắc rối tài chính mà sau đó Kim còn đánh mất một mối quan hệ thân thiết mà Kim từng rất trân trọng. Một người anh, một người bạn đã đồng hành gần 10 năm trên hành trình trưởng thành của mình. Nhưng anh cũng đã tận dụng triệt để chấp niệm của Kim để đưa ra những lời hứa hẹn, gợi mở, để kêu gọi đầu tư rồi gây ra những sự tổn thương. Trong tập podcast này, Kim muốn chia sẻ với các bạn một câu chuyện mà trước đây Kim chưa từng kể ra. Một câu chuyện chạm sâu vào giới hạn giữa lòng tốt, kỳ vọng và bài học tỉnh thức sau một lần mất mát tưởng chừng như khó có thể lành lại. Người mà Kim nhắc đến trong câu chuyện hôm nay có lẽ sẽ khiến nhiều bạn ngạc nhiên, vì anh ấy cũng là một người có tiếng trong cộng đồng và giới tâm linh mà anh theo đuổi. Đó chính là anh Tấm, có tên thật là Thiên An. Anh Tấm hiện nay đã đổi tên Facebook là Hoàng An. Khi nhắc tới anh Tấm thì đây không chỉ là một người bạn xa lạ, mà đó là một người đồng hành đã chia sẻ với Kim gần một thập kỷ trên hành trình kiến tạo những giá trị cho xã hội theo hướng mà cả hai cùng tin tưởng. Có thể nói, anh là một trong số rất ít những người có thể hiểu Kim ở thời điểm mà đến Kim cũng chưa thể hiểu rõ chính mình. Anh từng là người hỗ trợ Kim xây dựng những tư tưởng nền tảng ban đầu cho hành trình. Từng thảo luận quên mất những thời gian đến khuya gần sáng. Từng chia sẻ những ước mơ lớn và cũng từng bảo vệ Kim trong những giai đoạn chênh vênh của mình. Kim đã từng rất tin tưởng anh, không chỉ vì khả năng, mà đó là vì nhân cách. Và trong một khoảng thời gian dài, sự đồng hành ấy thực sự là một nguồn động lực quý giá đối với Kim. Cho đến một ngày, khi mọi thứ bắt đầu lệch khỏi quỹ đạo, không phải bằng một cú sốc, không phải bằng một sự phản bội trắng trợn, mà là bằng những sự lệch nhịp trong niềm tin, trong giá trị, trong cách mà mỗi người nhìn nhận thế giới. Khi ấy, anh Tấm đã đưa ra những lời hứa hẹn rằng anh sẽ cùng Kim mở quỹ từ thiện, rằng chỉ cần một thời gian ngắn thôi, anh sẽ có đủ tiền và vợ chồng anh cùng Kim sẽ có thể hiện thực hóa những dự án lớn mà đôi bên đang ấp ủ. Và rồi anh đề nghị Kim chung tiền với anh để đầu tư vào tiền ảo và chứng khoán quốc tế. Sau đó điều gì cần đến đã đến. Năm 2022, anh Tấm vướng vào nhiều tranh cãi liên quan đến vấn đề tài chính và đời tư. Anh đã bị tố cáo lợi dụng danh tiếng để kêu gọi đầu tư vào tiền ảo và chứng khoán của mình, dẫn đến vỡ nợ với con số rất lớn. Sau khi có những cáo buộc, anh đã khóa trang Facebook cá nhân và ngừng tất cả các hoạt động trên mạng xã hội. Và đương nhiên, số tiền Kim đưa cho anh cũng đã mất với số tiền mà anh đã bỏ vào các lệnh giao dịch. Kim lúc đó không trách anh, các bạn có tin không? Và thật sự chưa bao giờ oán trách. Nhưng Kim nhận ra, chính lòng tin tuyệt đối, chính sự tử tế không giới hạn, và nhất là kỳ vọng rằng người kia sẽ mãi mãi như thuở ban đầu. Chính những điều này
Nó đã khiến cho Kim bước vào một vùng tối với những điểm mù. Một vùng mà mình không thấy được rằng có những điều đang thay đổi. Có những thứ đã không còn phù hợp với tần số hiện tại. Và nếu cứ cố giữ lại thì thứ mà mình giữ không phải là tình nghĩa mà là chấp niệm. Đó cũng là lần đầu tiên mà Kim cảm nhận sâu sắc rằng tử tế thôi là chưa đủ. Mình còn cần phải tỉnh thức trong cả lòng tốt của chính mình. Cần đủ sáng để biết khi nào nên giữ và đủ can đảm để biết khi nào nên buông. Câu chuyện giữa Kim và anh Tấm không kết thúc bằng sự giận dữ, cũng không có một cuộc chia tay rõ ràng. Nó chỉ là một khoảng lặng, rồi trôi xa dần. Từng chút một, như thể hai dòng sông từng chảy song song, rồi đến một khúc quanh nào đó, mỗi dòng là phải đi tiếp về hướng riêng của mình. Kim đã rất buồn và cũng đã mất rất nhiều thời gian để chữa lành sự đứt gãy ấy. Nhưng nếu không có trải nghiệm đó, Kim sẽ không hiểu sâu đến vậy những sự giới hạn của lòng tin và biên giới mong manh giữa lý tưởng và thực tại. Đối với những bạn chưa từng biết đến anh Tấm là ai á, thì Kim xin chia sẻ một vài thông tin để các bạn có thể hiểu hơn về câu chuyện mà Kim sắp kể. Như đã chia sẻ thì anh tên thật là Hoàng An, sinh ra ở Hà Nội và từng tốt nghiệp ở Đại học Queensland ở Úc. Trước năm 2022, anh là một trong những nhân vật rất nổi bật trên mạng xã hội với những chia sẻ xoay quanh vấn đề phong thủy, tử vi và tâm linh, nhưng theo một cách rất riêng, vừa có nền tảng chuyên môn và vừa mang cái tư duy hiện đại tỉnh táo. Điều mà Kim vẫn luôn ấn tượng ở anh đó là dù nói về mệnh, về số, nhưng anh luôn khuyên mọi người hãy quay về với việc tu sửa chính mình. Hãy tin vào đạo đức, vào lựa chọn, chứ đừng quá phụ thuộc vào bói toán hay là niềm tin mù quáng. Ở trên mạng thì anh cũng từng được cộng đồng gọi bằng những danh xưng như người chuyển mệnh bằng lời hay người viết lại số mệnh bằng đạo đức. Và anh Tấm cũng đã từng ra một cái quyển sách tên là Tâm An thì mọi sự an. Anh An lúc bấy giờ xuất hiện như một bậc thầy tâm linh thế hệ mới. Chính Kim cũng rất tôn trọng anh như một người anh lớn. Kim và anh An gặp nhau trong một lần tình cờ khi Kim đi xem tử vi. Thông qua lá số, anh đã nói với Kim rất nhiều điều. Nhưng khi ấy, Kim mới là một cô gái ngoài đôi mươi, chỉ mang theo mình những sự quan tâm rất đời sống, chứ nào có đủ trải nghiệm để hiểu hết những gì anh đang nói đâu. Vậy mà sau cuộc gặp đó, anh lại chủ động kết bạn và nói rằng em sẽ đi qua rất nhiều sóng gió vì mang số mệnh lớn. Anh muốn nếu có thể thì anh sẽ trở thành người cố vấn nếu em cần. Kim lúc đó cũng chẳng nghĩ gì nhiều. Lúc đó chỉ đơn giản thấy là thêm một người bạn, một người anh hiểu biết như thế thì cũng thật đáng quý. Và đúng thật, những lúc Kim chênh vênh nhất, lạc lối nhất, anh luôn là người sẵn sàng lắng nghe, trả lời từng câu hỏi của Kim gửi dù Kim biết anh rất là bận. Anh là một trong những người đầu tiên mang đến cho Kim cảm giác có thể nương tựa vào cái thế giới tinh thần. Những điều anh nói, dù Kim khi đó chưa hiểu hết, nhưng vẫn giữ lại như là những hạt giống được gieo vào lòng. Và Kim thật sự rất biết ơn về những năm tháng ấy, những giai đoạn biến chuyển để Kim đi sâu vào thế giới tâm linh của mình. Vì vậy, khi biến cố xảy ra, khi chính anh, người Kim tin tưởng, lại trở thành một phần trong cơn khủng hoảng rất là lớn của cuộc đời mình, thì Kim thật sự đã mất một khoảng thời gian rất dài để chấp nhận. Kim chưa bao giờ nghĩ rằng chính anh Tấm, anh An, người anh thân thiết, cũng sẽ là người mang lại một vết nứt sâu như vậy. Và điều đặc biệt đó là trong Kim luôn nghĩ người đã thực hành tâm linh, người ở trong giới tâm linh thì là người có uy tín
lớn nhất. Sẽ không bao giờ xảy ra những chuyện thường tình như trong đời sống đâu. Chắc ai cũng sẽ nghĩ như Kim. Mà hồi đó Kim còn đang ở trong chuỗi tháng ngày gần như kiệt quệ. Sự nghiệp vừa tan biến trong một trận hỏa hoạn. Khi làm nhà hàng thì sức khỏe là bị ảnh hưởng. Rồi chuyện với N còn chưa kịp nguôi ngoai thì anh Tấm xuất hiện với đề nghị để Kim tham gia cùng anh vào lĩnh vực đầu tư tài chính tiền ảo và chứng khoán quốc tế. Thú thật, Kim không có nhu cầu kinh doanh kiếm tiền lúc đó, cũng không biết gì về thị trường tài chính. Nhưng vì tin tưởng anh, một người từng được xem là tri kỷ, là chỗ dựa tinh thần, thì Kim đã lắng nghe. Anh Tấm biết rõ chấp niệm của Kim là mong muốn giúp đỡ người khác, muốn thành lập quỹ từ thiện. Vì vậy, anh tập trung vào vấn đề đó, trực tiếp đề cập tới việc đầu tư như một cách để tạo ra dòng tiền thụ động, nguồn tiền mà sau này có thể đưa hết vào quỹ từ thiện mà cả hai cùng hướng tới. Anh nói, em không cần phải hiểu nhiều, chỉ cần hỗ trợ huy động vốn giúp anh sẽ đứng tên chịu trách nhiệm vận hành tài khoản. Có lãi thì mình đưa hết về quỹ, đúng như điều mà em mong muốn mà. Sau khi nghe vậy thì cũng do dự và suy nghĩ. Sau vài lần thì Kim đã gật đầu. Và rồi Kim đưa hết số tiền mặt mình đang có cho anh. Nhưng rồi khoảng tầm hơn 6 tháng sau, Kim cảm thấy bất an và bắt đầu có một linh cảm rất rõ rằng có điều gì đó không ổn. Không ổn ở đây là Kim đang nói về thị trường. Rồi Kim chủ động nhắn cho anh Tấm, nói rằng muốn rút lại toàn bộ số vốn, lỗ cũng được, không sao cả, chỉ cần dừng lại. Nhưng anh không đồng ý. Anh cũng bất lực vì nếu rút số tiền đó ra thì tài khoản của anh cũng sẽ bị ảnh hưởng. Lúc đó anh nói như vậy. Đến khoảng tháng thứ 7, anh lại chủ động liên hệ với Kim, giọng nói đầy căng thẳng. Anh nói thị trường đang lao dốc, tài khoản có nguy cơ bị cháy. Nếu không bơm thêm vốn sẽ mất hết. Anh cần em giúp huy động thêm tiền, vay tín chấp lãi cao cũng được. Kim chẳng hiểu gì nhiều về thuật ngữ cháy tài khoản hay cơ chế thị trường. Nhưng khi nhìn thấy sự hoang mang của anh, Kim đã tin. Và một lần nữa, vì tin, Kim dùng uy tín cá nhân để vay tín chấp ngân hàng rồi gửi cho anh. Cứ nghĩ rằng dù như thế nào, anh ấy cũng sẽ không đưa mình vào cảnh khó. Nên Kim thật sự bất chấp nguy hiểm để gắng sức cứu vãn nốt cho anh lần này. Nhưng chắc các bạn cũng có thể đoán được kết quả rồi. Lệnh nào cũng là lệnh cuối. Cuối cùng thì anh Tấm vỡ nợ. Và toàn bộ khoản vay ngân hàng đó, Kim là người đứng tên, tự mình gánh chịu. Không phải là một con số nhỏ đâu các bạn. Số lãi hàng tháng cũng đã là một gánh nặng gần như không tưởng vào thời điểm ấy với Kim. Kim đã phải xoay đủ mọi cách để trả nợ. Và không có từ nào diễn tả được trọn vẹn được cái cảm giác đổ vỡ niềm tin khi một người bạn lâu năm, một người từng đã là điểm tựa tinh thần, lại là người khiến mình gánh chịu hậu quả to lớn như vậy. Kim nghĩ rằng một người chính nghĩa hoặc đạo lý thật sự sẽ lên tiếng bảo vệ sự thật hoặc xin lỗi công khai nếu sai. Việc lúc đó anh khóa toàn bộ kênh và im lặng trong một thời gian dài không phải để ẩn tu mà là để né tránh trách nhiệm. Nó mới thật sự là cái khiến Kim sụp đổ về anh. Và sau đó, qua một số quan hệ, nhiều người cũng đã hỏi thăm Kim. Kim mới biết rằng có rất nhiều người được anh mời để đầu tư như Kim. Có những người họ đã đưa ra bằng chứng rõ ràng rằng họ bị lừa dối, nhưng anh vẫn không xuất hiện để đối thoại hay bồi thường cụ thể. Đây không phải là việc hiểu lầm tâm linh, mà là vấn đề về đạo đức, về pháp lý. Nhưng bẵng một thời gian sau thì anh có phản hồi lại, trả lời lại cho Kim rằng anh đã vào cái thế khó như vậy và anh không còn khả năng để chi trả nữa. Và đó cũng là cái lần mà thật sự Kim thấy vẫn còn một cái tình người, vẫn còn cái sự ấm áp trong lòng dành cho anh.
vì ít nhất anh đối diện, anh không hoàn toàn biến mất. Nhưng với Kim, vì đã từng rất trân trọng anh, vì đã từng đặt cái niềm tin một cách toàn diện, và khi mà Kim chứng kiến mọi sự xảy ra như thế thì Kim rất là hoang mang, và Kim càng mất niềm tin vào sự tốt đẹp trên cuộc sống này. Vì cuối cùng không biết được người mà mình trân trọng như vậy có phải là một người không đáng tin, hay thật sự là một kẻ lừa đảo như tất cả mọi người thời bấy giờ đã lên án anh. Lúc đó Kim chỉ hỏi đúng anh một câu: anh có thể trả tiền lại cho em không? Và anh chỉ đáp: anh không còn tiền đâu. Ngay lúc đó Kim biết mình sẽ phải tự chịu trách nhiệm cho chính cái lựa chọn và niềm tin của mình. Kim không lựa chọn kiện cáo hay đăng bài như những người Kim biết đã làm lúc bấy giờ. Vì ở một khía cạnh nào đó, Kim vẫn tin anh Tấm. Đây là bài học của anh về sự chấp niệm của mình, và Kim vô tình là trở thành người nạn nhân thôi. Chính vì vậy, chứng kiến anh đã đi vào bước đường cùng, lúc đó không còn gì trong tay, vợ con lại ly tán, Kim cũng không đành lòng. Và Kim quyết định sẽ tự chịu trách nhiệm về việc của mình. Đó là những gì Kim có thể làm cho anh để tri ân gần một thập kỷ, ngần ấy năm gắn bó. Tin mừng là đến nay Kim đã trả hết khoản nợ đấy. Những điều mà Kim bị lấy mất không phải là tiền, mà đó là một người bạn đã từng rất tốt. Kim không kể ra câu chuyện này để bóc phốt hay để khiến ai tổn thương, các bạn đừng hiểu nhầm nhé. Đây là câu chuyện thật của chính mình, và Kim chia sẻ nó ra như một lời nhắc. Đó là cái sự chấp niệm. Dù mang vỏ bọc của lý tưởng đẹp, nhưng nếu nó không được soi sáng, vẫn có thể dẫn ta vào hệ quả rất thực. Cả chuyện của Kim và của anh Tấm, mọi chuyện bây giờ đã qua rồi. Kim đã đi qua nó bằng sự tỉnh thức, bằng nỗ lực và cả những lần bật khóc trong âm thầm. Và đến bây giờ, khi kể lại, Kim vẫn không trách anh, chỉ là tiếc. Tiếc cho một người từng có rất nhiều ánh sáng, rất nhiều tiềm năng, nhưng lại bị cuốn vào một vòng xoáy không lối thoát. Với Kim thì những gì anh tìm kiếm trong đầu tư không đơn thuần là tài chính, mà nó là một dạng chấp niệm. Và nó đã khiến cho anh tán gia bại sản, danh dự thì tiêu tan, gia đình thì ly tán. Một bức vườn rất đáng tiếc cho một người từng có nhiều cơ hội làm nhiều điều tốt đẹp cho cộng đồng. Gần đây thì Kim có thử tìm lại thông tin về anh Tấm, thì thấy anh đã quay trở lại mạng xã hội rồi. Dù đã đổi tên Facebook không giống như trước, đổi giao diện, nhưng những dòng chia sẻ và hình ảnh mới của anh cho Kim cảm nhận được một điều: anh dường như đang hạnh phúc hơn. Anh đã lập gia đình mới và có vẻ như đang bắt đầu một chương mới trong cuộc đời của mình. Kim thật sự mừng cho anh, thật lòng. Vì ai cũng cần có một cơ hội để đi qua bóng tối mà, để được làm lại từ đầu. Kim chỉ mong anh sẽ tiếp tục vượt qua những bài học của mình, sửa chữa những sai lầm, tiếp tục mang đến những điều tốt đẹp, những sự thật theo một cách đúng đắn hơn, tỉnh thức hơn. Và biết đâu đấy, một ngày nào đó, trên một phong cách mới, anh và Kim vẫn có thể cùng nhau hoàn thiện những điều còn dang dở. Không như trước kia nữa, mà là một phiên bản trưởng thành hơn, nhận biết hơn, nơi mà niềm tin không còn bị tổn thương và lý tưởng không còn mang hình hài của sự chấp niệm. Dù sao đi nữa, Kim thật lòng mong anh bình an, hạnh phúc và buông được những điều không còn phù hợp nữa. Và còn một điều nho nhỏ nữa. Anh Tấm, Kim sẽ gửi cho anh nghe podcast này. Anh nhớ nhé, anh vẫn còn đang nợ tiền em đó. Ok.
Bạn thân mến, trong thời đại mạng xã hội, nơi cảm xúc và đám đông dễ bị dẫn dắt bởi những hình ảnh bình yên, sâu sắc, hiểu biết, nhất là trong các lĩnh vực như tâm linh, phong thủy, nơi người ta tìm đến như một chỗ dựa. Việc ai đó có thể làm chủ ngôn ngữ vừa đủ huyền bí, vừa đủ gần gũi, nó sẽ dễ tạo ra một hình ảnh như có tuệ giác. Nhưng sự thật là sống đúng với những điều mình nói mới là điều khó nhất. Anh Tấm, Thiên An, dù từng là một mẫu người truyền cảm hứng cho nhiều người, nhưng có lẽ cũng là một ví dụ điển hình cho người hiểu sâu về tâm lý đại chúng, biết cách xây dựng hình ảnh và cảm xúc hóa nội dung một cách rất hiệu quả. Nếu anh thật sự là người xấu, thì chắc chắn anh không phải là một kẻ lừa đảo vụng về, mà là một kiến trúc sư truyền thông tài năng. Nhưng sau tất cả, Kim vẫn lựa chọn. Kim tin anh không phải là một người xấu đến như thế. Sau tất cả, điều Kim rút ra không chỉ là bài học về tiền bạc hay lòng tin, mà là một sự thật sâu sắc về chính mình. Đó là lòng tốt nếu không đi cùng sự tỉnh thức sẽ dễ trở thành một cánh cửa dẫn đến tổn thương. Vì lòng tốt không có biên giới, nó sẽ khiến ta không còn phân biệt được ranh giới giữa cống hiến và hy sinh, giữa cho đi và bị lấy đi. Tin tưởng là một điều đẹp đẽ, nhưng nếu tin mà không thấy rõ, nếu tin để khỏa lấp những mong cầu vô thức, thì niềm tin đó không còn là sức mạnh, nó trở thành một kẽ hở. Và đôi khi, chính những người khiến ta tổn thương nhất lại là tấm gương chân thật nhất soi rõ những vùng mù ở bên trong ta. Về những điều ta chưa dám đối diện, chưa dám thừa nhận. Về những kỳ vọng mà ta áp lên người khác dưới danh nghĩa tin tưởng. Về chấp niệm mà ta tưởng là lý tưởng sống. Chính vì vậy, Kim không kể câu chuyện của mình để bạn mất niềm tin vào người khác, mà là để bạn biết cách bảo vệ mình, ngay cả khi đang sống tử tế. Để bạn biết rằng tỉnh thức không có nghĩa là ngờ vực tất cả, mà là yêu thương nhưng có mắt, tin tưởng nhưng có giới hạn, cho đi nhưng biết dừng lại. Và nếu bạn đang ở trong trải nghiệm mất mát nào đó, nơi niềm tin dễ bị lung lay, nơi lòng tốt có thể được trả lại bằng sự tổn thương, thì Kim muốn nói với bạn rằng bạn cũng không cô đơn đâu. Mỗi chúng ta đều phải đi qua vài cái mất mát để học được cách yêu thương chính mình, hiểu thấu rõ cái niềm tin của mình có đúng đắn không. Và đôi khi sự tỉnh thức bắt đầu từ một điều rất đơn giản, biết rút tay lại khi người kia không còn đủ tử tế để nắm tay mình. Học cách buông không phải là để buông bỏ ước mơ của mình, mà là buông ra những sự dính mắc vô hình mà mình đã từng bám vào. Chính từ bài học đã trải qua, Kim bắt đầu nhìn sâu hơn vào chính mình và sự chấp niệm của mình, nhưng không phải ở góc nhìn phán xét hay tiêu cực, mà là góc nhìn thấu suốt hơn. Bởi chấp niệm thật ra là một ước muốn chưa được hiểu rõ, là một lý tưởng đẹp nhưng bị bao phủ bởi mong cầu. Nên thay vì nâng đỡ ta, nó sẽ dắt ta vào những cơn mê lạc. Nếu có thể soi sáng nó, đối diện với nó một cách trung thực, thì chấp niệm nó có thể được chuyển hóa, và khi ấy nó mới trở thành nguyện lực. Kim vẫn đang trên hành trình thực hiện ước mơ về sự tử tế, ước mơ về một tương lai tốt đẹp hơn. Và Kim sẽ vẫn mở những quỹ từ thiện, nhưng nó không còn như cũ nữa. Khi chấp niệm trở thành nguyện lực, mọi thứ trở nên khác biệt. Kim sẽ chia sẻ với các bạn sâu sắc hơn về sự chuyển hóa này và những gì mà Kim có trên hành trình của mình trong phần 2 của tập podcast này nhé. Hãy luôn nhớ rằng không chờ có tiền rồi mới có thể giúp người, không chờ có quỹ thì mới hành động, không chờ ai phải hiểu mình thì mình mới sống đúng với điều mà mình tin. Nguyện lực, nó đơn giản là khi mình không còn chờ gì nữa, chỉ cần sống và dấn thân. Và nếu bạn cũng từng mang trong mình một ước mơ, từng bị tổn thương vì ước mơ ấy, từng muốn bỏ nó đi vì thấy mình đã quá dại khờ, Kim muốn nói với bạn rằng đừng vội rời bỏ điều đó. Hãy thử đi thêm một bước. Hãy nhìn lại bằng con mắt mới.
Rất có thể điều bạn tưởng là chấp niệm sẽ trở thành nguyện lực khi bạn đủ tỉnh thức để không còn dính mắc vào kết quả, và đủ bao dung để tha thứ cho chính mình vì đã từng quá tin tưởng. Cảm ơn bạn đã dành thời gian ngồi lại với Kim trong tập podcast ngày hôm nay. Mong rằng những chia sẻ chân thành này sẽ là nguồn cảm hứng nhỏ bé, giúp bạn khởi đầu hoặc tiếp tục vững bước trên con đường tìm lại sức khỏe đích thực của mình. Nếu bạn cảm thấy những điều chia sẻ này có ý nghĩa, hãy cùng lan tỏa đến người cần. Bạn thân mến, nếu bạn đã lắng nghe đến tận đây, cảm ơn bạn vì đã đủ kiên nhẫn để đi cùng Kim xuyên qua những tầng sâu nhất của trải nghiệm, từ ánh sáng tới những sự tổn thương, từ lòng tin đến sự phản bội, và sau tất cả, đó là sự phục hồi. Thế giới này sẽ vẫn còn nhiều điều khiến ta nghi ngờ, nhưng chỉ cần bạn còn đủ dịu dàng để không đánh mất chính mình, thì sự tử tế trong bạn sẽ luôn là ánh đèn dẫn lối. Bạn thấy đó, rất ít người khi bị giật nợ, khi bị phản bội niềm tin mà có thể bình tĩnh và nhẹ nhàng với người đã làm tổn thương mình. Như trường hợp của anh Tấm, Kim đã dùng sự tử tế vốn là bản chất của mình để đối diện với vấn đề. Một câu nặng lời, sự chỉ trích, một lời to tiếng cũng chưa hề xuất hiện khi sự việc xảy ra. Và thật sự nó thể hiện được cái sự thấu hiểu khi mà Kim quan sát thấy anh ta bị siết nhà, bị siết xe, tuyên bố phá sản, rồi bị giang hồ được, bị rất nhiều những cái nghịch cảnh một lúc đổ dồn vào. Thì Kim chợt dừng lại mọi thứ. Đó là cái suy nghĩ tận sâu trong đáy lòng của Kim, sự đồng cảm sâu sắc với hoàn cảnh khổ, cho dù đó là người đã gây ra cái khổ cho mình. Và mình sẽ quay trở lại, nhìn sâu nhất vào từng hành động và suy nghĩ của mình, để người cuối cùng phải chịu trách nhiệm, đó chính là bản thân mình. Và Kim chọn sự tỉnh thức, Kim chọn sự tu sửa. Nhưng Kim chưa bao giờ đánh mất chính mình. Đó là vì sự tử tế bên trong chắc chắn sẽ là ánh đèn dẫn lối. Mong rằng câu chuyện ngày hôm nay không chỉ để kể, mà là để nhắc nhau rằng tử tế không phải vì ai đó xứng đáng, mà vì chính chúng ta chọn sống như thế. Hẹn gặp lại bạn trong những tập tiếp theo của Vasna Podcast, nơi ta sẽ tiếp tục khám phá những tầng sâu của sự sống, chữa lành và trưởng thành. Và nếu bạn thấy tập podcast này có thể giúp được ai đó đang hoang mang giữa lòng tốt và tổn thương, hãy đừng ngần ngại chia sẻ. Biết đâu đó chính là một hành động tử tế đầu tiên trong ngày hôm nay của bạn. Bên cạnh đó, như thường lệ, nếu bạn chưa đăng ký kênh, hãy ấn vào nút đăng ký ở phía dưới và đừng quên bật chuông thông báo để khi có nội dung mới, YouTube sẽ thông báo ngay cho bạn. Hẹn gặp lại bạn vào mỗi tối thứ 6 hàng tuần tại Vajna Podcast, nơi chúng ta lại cùng nhau khám phá những điều thú vị về sức khỏe và cuộc sống. Kim chúc bạn có một buổi tối an lành, tràn đầy năng lượng, với những cảm xúc chân thật và một hành trình luôn hướng về phía ánh sáng của chính mình.